Khởi tố bắt tạm giam Chủ tịch Hà Nội Nguyễn Đức Chung. Ngày 28 tháng 8, thì Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Nguyễn Đức Chung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước. Ngày 28 tháng 8, thì Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 tháng, lệnh khám xét chỗ ở và nơi làm việc đối với ông Nguyễn Đức Chung, sinh năm 1967, trú tại phường Trung Liệt, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước, quy định tại điều 337 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017. Ông Nguyễn Đức Chung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội bị khởi tố bắt tạm giam do chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước liên quan đến vụ án Nhật Cường Mobile. Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên. Trước đó thì trao đổi với phóng viên, Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh Văn phòng Người phát ngôn Bộ Công an cho biết, theo điều tra ban đầu thì ông Nguyễn Đức Chung có liên quan đến 3 vụ án. Thứ nhất, vụ án chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước mà Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an đã khởi tố vụ án. Vụ án thứ hai, vụ án buôn lậu, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng, rửa tiền, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, xảy ra tại Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Dịch vụ Kỹ thuật Nhật Cường, Công ty Nhật Cường, Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội và một số đơn vị có liên quan. Vụ án thứ ba là vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát và lãng phí xảy ra tại thành phố Hà Nội. Ngày 11 tháng 8 năm 2020, thì Bộ Chính trị đã ra quyết định đình chỉ sinh hoạt Ban chấp hành Đảng bộ, Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội và đình chỉ chức vụ Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội đối với ông Nguyễn Đức Chung để xác minh điều tra làm rõ trách nhiệm có liên quan của ông Chung trong một số vụ án theo quy định của pháp luật. Và cùng ngày thì Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác đối với ông Chung. Và quyết định nêu rõ tạm đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Đức Chung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội để xác minh, điều tra làm rõ trách nhiệm có liên quan của ông Nguyễn Đức Chung trong một số vụ án theo quy định của pháp luật. Ông Nguyễn Đức Chung sinh năm 1967 và trước khi làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thì ông Chung làm giám đốc công an thành phố, hàm thiếu tướng. Trước đó thì ông là phó giám đốc, thủ trưởng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội. Thông tin lý lịch của ông Nguyễn Đức Chung. Nguyễn Đức Chung sinh năm 1967, quê quán ở huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương, trình độ chuyên môn tiến sĩ luật, cử nhân kinh tế. Từng là điều tra viên cao cấp, được phong danh hiệu anh hùng lực lượng vũ trang khi mới 37 tuổi. Và trước khi làm Chủ tịch Ủy ban nhân dân Hà Nội, từng kinh qua rất nhiều chức vụ ở Công an Hà Nội. Năm 2001 thì Nguyễn Đức Chung làm đội trưởng đội trọng án phòng cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội. Năm 2004 đến năm 2007 thì là phó trưởng phòng cảnh sát hình sự, rồi trưởng phòng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội. Năm 2011 đến năm 2012 là phó giám đốc Công an thành phố Hà Nội. Tháng 9 năm 2012 thì Nguyễn Đức Chung được bổ nhiệm làm giám đốc Công an thành phố Hà Nội. Tháng 9 năm 2013 được thăng cấp hàm thiếu tướng. Tháng 11 năm 2015 được giữ chức vụ Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội. Tháng 12 năm 2015 giữ chức vụ Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội. Ngày 11 tháng 8 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác. Bộ Chính trị đã quyết định đình chỉ sinh hoạt Đảng và đình chỉ chức vụ Phó Bí thư Thành ủy Hà Nội đối với Nguyễn Đức Chung. Trước đó thì Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với các ông Nguyễn Anh Ngọc, 46 tuổi, trú tại phường Bồ Đề, quận Long Biên, đang công tác tại phòng thư ký biên tập, tổ giúp việc của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội. Nguyễn Hoàng Trung, 37 tuổi, trú tại phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội, là lái xe của ông Nguyễn Đức Chung, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, đồng thời là chuyên viên phòng thư ký biên tập, Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội. Phạm Quang Dũng, 37 tuổi, trú tại xã Tân Triều, huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội, là cán bộ công an của C03 Bộ Công an. Và các bị can này bị khởi tố về tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước. Hành vi của các bị can có liên quan đến vụ án Nhật Cường Mobile. Bộ Công an đã khám xét khẩn cấp chỗ ở và nơi làm việc của 3 người này vì có hành vi chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước theo điều 337 Bộ luật hình sự năm 2015. Và liên quan đến vụ án Nhật Cường Mobile thì đến nay cơ quan điều tra cũng đã khởi tố hơn 20 bị can với các tội danh khác nhau, gồm buôn lậu theo điều 188 Bộ luật hình sự năm 2015 và tội vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng theo điều 221 Bộ luật hình sự năm 2015. Và trong đó có các bị can Nguyễn Tiến Học, nguyên phó trưởng phòng Sở Kế hoạch Đầu tư Hà Nội, Phạm Thị Kim Tuyến, trưởng phòng đăng ký kinh doanh Sở Kế hoạch Đầu tư,
và Lê Duy Tuấn, giám đốc kinh doanh công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư và phát triển Đông Kinh. Tổng giám đốc Nhật Cường Mobile Bùi Quang Huy được xác định là cầm đầu đường dây nhập lậu thiết bị điện tử với quy mô lớn, giấu doanh thu hàng nghìn tỷ đồng. Ông Huy bị khởi tố với 3 tội buôn lậu, vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng và rửa tiền, đã trốn khỏi Việt Nam và đang bị truy nã quốc tế. Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an xác định Bùi Quang Huy có hành vi sử dụng tiền do phạm tội buôn lậu, đưa vào công ty Nhật Cường và Nhật Cường Software, hoạt động kinh doanh nhằm mục đích sinh lợi và có dấu hiệu phạm tội rửa tiền theo quy định tại Điều 324 Bộ Luật Hình sự. Và tại thời điểm khởi tố vụ án vào tháng 5 năm 2019, thì bị can Bùi Quang Huy đã bỏ trốn. Và hiện tại thì Bộ Công an đang truy nã bị can này ở mức đỏ và cấp độ cao nhất trên toàn thế giới. Những phát ngôn đáng chú ý của ông Nguyễn Đức Chung. Ông Nguyễn Đức Chung đã có rất nhiều phát ngôn đáng chú ý từ khi làm Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đến khi bị đình chỉ chức vụ vào ngày 11 tháng 8 năm 2020. Để xứng đáng với sự tín nhiệm đó, chúng tôi nguyện tuyệt đối trung thành với Tổ quốc, với nhân dân, với Hiến pháp nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, nỗ lực phấn đấu cao nhất để thực hiện tốt những nhiệm vụ và quyền hạn mà pháp luật quy định, để xứng đáng với sự tin yêu và kỳ vọng của lãnh đạo các cấp, các vị đại biểu Hội đồng Nhân dân thành phố, các cử tri và nhân dân thủ đô. Và bài phát biểu này vào ngày 14 tháng 6 năm 2016, Nguyễn Đức Chung phát biểu khi tái đắc cử Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội. Trong việc cấp sổ đỏ, phải bỏ những thủ tục không cần thiết và không thể bắt người dân làm con tim. Câu nói này được phát biểu vào ngày 24 tháng 6 năm 2016. Nguyễn Đức Chung phát biểu tại hội nghị giao ban với lãnh đạo các sở ngành, quận huyện, thành phố. Tôi chỉ nêu một điều có lẽ khiến nhiều người giật mình. Đó là chỉ 24 km ở đại lộ Thăng Long, nhưng một năm riêng tiền cắt cỏ và tỉa một ít trúc anh đào, một ít hoa dâm bột là 53 tỷ đồng thì không thể chấp nhận được. Câu này được phát biểu vào ngày 15 tháng 8 năm 2016. Nguyễn Đức Chung phát biểu tại hội nghị tiếp xúc với cử tri. Đến giờ chúng ta sẽ phải trả giá vì làm quy hoạch băm nát Hà Nội. Năm qua những khu đất từ 5 đến 7 hectare cũng bị băm ra cho đến 2 đến 3 chủ đầu tư. Câu này được phát biểu vào mùng 4 tháng 1 năm 2017 và Nguyễn Đức Chung phát biểu tại hội nghị tổng kết và triển khai công tác của Sở Quy hoạch Kiến trúc. Ngày tôi làm giám đốc Công an Hà Nội, tôi thống kê hơn 180 quán ăn trên vỉa hè thì có hơn 150 quán có ông công an đứng đằng sau, và chỉ cần quán triệt các ông công an thôi là sẽ trật tự hết. Đây là câu nói được phát biểu vào ngày 4 tháng 3 năm 2017, phát biểu tại hội nghị quán triệt và triển khai kế hoạch về đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, trật tự đô thị của Ban chỉ đạo 197 thành phố. Tôi cam kết không có ai về đây trấn áp và không ai được phép là như vậy, xin bà con yên tâm. Câu này diễn ra vào ngày 22 tháng 4 năm 2017 trong cuộc đối thoại với người dân xã Đồng Tâm, Mỹ Đức, Hà Nội. Tôi không bình luận gì, nhưng người dân nói các cơ quan chuyên môn xuống thì đeo mặt nạ phòng độc, còn người dân, anh em khác thì đeo khẩu trang thôi. Tự nhiên nó phản cảm. Cá nhân tôi đánh giá đây là một hành động phản cảm. Câu này được nói vào ngày 6 tháng 9 năm 2019, phát biểu tại cuộc họp với cơ quan chuyên môn, đơn vị có liên quan về vụ cháy nhà xưởng công ty bóng đèn phích nước Rạng Đông. Hôm nay trong buổi chất vấn này thì cũng cho phép tôi thay mặt lãnh đạo thành phố xin rút kinh nghiệm sâu sắc trong vấn đề liên quan đến xử lý sự cố này. Câu này được phát biểu vào ngày 4 tháng 11 năm 2019, phát biểu tại phiên giải trình về tình hình vệ sinh an toàn thực phẩm liên quan đến sự cố nhà máy nước sạch sông Đà. Thành phố cũng chọn những nhà đầu tư có năng lực. Vấn đề là như vậy, chứ không có lợi ích nhóm của ai ở đây. Câu này được phát biểu vào ngày 15 tháng 11 năm 2019 liên quan đến lùm xùm giá nước của nhà máy nước mặt sông Đuống. Họ đã sang tận đấy để lấy mẫu nước của chúng ta, phân tích và đưa ra giải pháp. Chúng ta làm thấy hiệu quả và sắp tới sẽ công bố kết luận thanh tra. Nhưng có lẽ từ trước tới nay chẳng có công nghệ nào xử lý chưa đến 6.000 đồng một mét khối và việc duy trì nó chỉ có hơn 2.000 đồng một mét khối. Câu này được phát biểu vào ngày 3 tháng 12 năm 2019. Nguyễn Đức Chung phát biểu tại thảo luận tổ trong kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố về sản phẩm làm sạch sông Hồ Red Oxy 3C. Tập đoàn lớn như Viettel đồng ý xây dựng trung tâm, FPT đăng ký nghiên cứu giao thông thông minh, CMC thì nghiên cứu bản đồ số về đất đai. Công ty Nhật Cường tham gia xây dựng các dịch vụ công. Đây là cái khó nhất vì phải lọ mò vào các phường xã, gặp cán bộ để hiểu về quy trình thì mới số hóa được, nhưng cái đó thì chẳng ai nhận làm. Câu này được phát biểu vào ngày 4 tháng 12 năm 2019
trao đổi tại phiên thảo luận kỳ tổ họp thứ 11 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội về chương trình công nghệ thông tin. Thông báo này được công khai gửi cho các cán bộ ban ngành, chứ không phải thành phố để cho một công ty vào đây làm trò đùa cho cả thiên hạ, gây bức xúc cho xã hội. Câu này được phát biểu vào ngày 6 tháng 12 năm 2019, phát biểu tại hội nghị tiếp xúc cử tri và trả lời về việc thí điểm làm sạch nước sông Tô Lịch của Tổ chức Xúc tiến Thương mại Môi trường Nhật Bản và Công ty Cổ phần Cải thiện Môi trường Nhật Việt JVE. Cách đây 3 tuần thì tôi có khuyên cháu mua tích trữ thức ăn đến hết tháng 6 và do trường cho ra ngoài rồi nên thuê nhà, đồng thời và ở yên 3 tháng ở trong nhà. Câu này được phát biểu vào ngày 23 tháng 3 năm 2020. Ông Jung cho biết con trai ông đang học tại Mỹ tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19. Các đơn vị được phân bổ kinh phí phòng chống Covid-19 phải đảm bảo đúng quy trình, đúng giá và không được xảy ra tiêu cực. Và nếu xảy ra tiêu cực tham nhũng trong lĩnh vực này thì có tội và mang tiếng với nhân dân và với cả thế giới. Câu này được phát biểu vào ngày 15 tháng 4 năm 2020 tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống Covid-19.